Hãy tưởng tượng một khu vườn nở rộ, một thảm họa rực rỡ khỏe sắc dưới ánh mặt trời ấm áp. Một khung cảnh tràn đầy sức sống và màu sắc, nơi mà sự sống dường như không ngừng sinh sôi và phát triển. Nhưng hãy hình dung khu vườn này không nằm trên đất liền, mà lại giữa lòng biển Bắc Cực, một vùng đất băng giá và khắc nghiệt. Hoặc Nam Cực đóng băng, nơi những cơn gió lạnh thấu xương thổi qua những tảng băng trôi khổng lồ và nhiệt độ có thể xuống tới mức không tưởng. Tại đây, bạn sẽ bắt gặp những cấu trúc tinh xảo, mong manh và tuyệt đẹp, giống như bông hoa. Chúng mọc lên từ lớp băng biển mới, một sự tương phản đầy mê hoặc giữa sự sống và cái chết, giữa cái đẹp và sự khắc nghiệt. Đây là những bông hoa băng, một hiện tượng tự nhiên kỳ diệu. Chúng là những tác phẩm điêu khắc băng mặn phức tạp, được tạo ra từ sự kết hợp giữa nhiệt độ cực thấp, độ mặn cao và sự tĩnh lặng của không khí. Những bông hoa băng thách thức quan niệm của chúng ta về nơi cái đẹp và sự sống có thể tồn tại, nhắc nhở chúng ta về khả năng thích nghi đáng kinh ngạc của tự nhiên. Mỗi bông là một kiệt tác độc đáo, phù du, một khoảnh khắc thoáng qua được ghi lại trong băng. Chúng thường tụ lại thành những đồng cỏ lấp lánh trên băng, tạo nên một cảnh tượng ngoạn mục dưới ánh sáng yếu ớt của vùng cực. Những nhà thám hiểm ban đầu đã mô tả chúng với sự kinh ngạc, coi chúng như những viên ngọc quý hiếm của vùng cực. Họ ghi nhận kết cấu giòn và độ màn đậm đặc của chúng, những đặc điểm khiến chúng khác biệt với các loại băng khác. Các nhà khoa học giờ đây biết rằng, hỏa băng không chỉ là băng đẹp, chúng còn đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái vùng cực. Chúng là những vị hệ sinh thái năng động, nơi trú ngụ của vô số vi sinh vật. Chúng là trung tâm của các phản ứng hóa học, đóng vai trò quan trọng trong việc điều chỉnh thành phần của khí quyển. Và chúng là nơi trú ẩn cho sự sống, cung cấp một môi trường sống cho các vi sinh vật trong những tháng mùa đông khắc nghiệt. Chúng đóng một vai trò đáng ngạc nhiên trong hóa học khí quyển ở vùng cực, ảnh hưởng đến sự hình thành mây và sự phân bố các chất ô nhiễm. Và chúng cung cấp môi trường sống mùa đông quan trọng cho các vi sinh vật, giúp duy trì sự sống trong một thế giới băng giá. Câu chuyện về hoa băng là một minh chứng cho sự khéo léo của tự nhiên, một ví dụ điển hình về khả năng sáng tạo và thích nghi của sự sống. Nó cho thấy rằng, ngay cả trong những điều kiện khắc nghiệt nhất, nơi mà sự sống dường như không thể tồn tại, sự phức tạp và sự sống vẫn tìm được cách để phát triển, để tạo ra những điều kỳ diệu. Những kỳ quan phù du này tiếp tục truyền cảm hứng cho sự kinh ngạc và tò mò khoa học, mời gọi chúng ta khám phá những bí ẩn của thế giới băng giá. Hoa băng chỉ nổ ở những vùng lạnh nhạt Bắc Cực và Nam Cực trên lớp băng biển mộng mới hình thành. Chúng cần một công thức hoàn hảo băng mỏng manh, không khí tĩnh lặng và sự giảm nhiệt độ đột ngột, thường là trong quá trình chuyển từ mùa thu sang mùa đông. Thời gian tồn tại của chúng rất ngắn, chỉ vài giờ hoặc vài ngày, trước khi gió hoặc tuyết phá hủy chúng. Việc quan sát chúng rất hiếm chỉ, dành cho các nhà khoa học hoặc những nhà thám hiểm gan dạ nhất. Sự hiện diện của chúng báo hiệu các điều kiện khí quyển và đại dương cụ thể, khiến chúng trở thành chỉ số tự nhiên cho các nhà nghiên cứu vùng cực. Hỏa băng không chỉ đẹp, chúng là những công cụ khoa học tiết lộ những động lực an dấu của những biên giới đóng băng của trái đất. Hỏa băng hình thành một màn trình diễn ngoạn mục của nghệ thuật tự nhiên. Những cấu trúc tinh xảo này xuất hiện trong những điều kiện cụ thể, biến cảnh quần băng giá khắc nghiệt thành một khu vườn băng lấp lánh. Khi băng biển mới chỉ hơi dưới mức đóng băng, quá trình này bắt đầu. Lớp băng non này cung cấp nền tảng để những vẻ đẹp phù du này phát triển. Gặp không khí cực lạnh, một thành phần quan trọng trong công thức băng giá này. Không khí lạnh giá đóng vai trò như một chất xúc tác, thúc đẩy quá trình biến hơi nước thành các dạng tinh thể phức tạp, đôi khi lạnh hơn 20 độ. Sự chênh lệch nhiệt độ cực lớn này chính là yếu tố tạo nên điều kỳ diệu. Khoảng cách nhiệt độ này, sự tương phản rõ rệt giữa lớp băng tương đối ấm hơn và không khí cực lạnh, khiến hơi ấm thăng hoa từ băng, làm nó biến đổi trực tiếp từ thế rắn sang thế khí, bỏ qua hoàn toàn thể lỏng, làm bão hòa không khí phía trên. Không khí trở nên nặng nề với hơi ấm, đạt đến điểm mà nó không thể chứa thêm được nữa. Hơi nước siêu bão hòa, giờ đây đã vượt quá khả năng chứa của nó, tìm thấy những khiếm khuyết nhỏ trên băng, những điểm không hoàn hảo và không đều trên bề mặt băng, nơi nó lắng động thành những tinh thể phức tạp. Những khiếm khuyết này đóng vai trò như các điểm khởi tạo, nơi các phân tử hơi nước có thể bám vào và bắt đầu kết tinh, tạo thành các cấu trúc phức tạp và tinh xảo. Khi chúng phát triển, khi những tinh thể này lớn lên và mở rộng, nước muối từ băng được hút lên, kéo nước muối hay nước mặn từ bên trong lớp băng lên, làm cho hoa có độ mặn gấp 3 lần nước biển. Quá trình này tạo ra những bông hoa băng mặn hơn đáng kể so với nước biển xung quanh. Hình dạng gai góc, phân nhánh của chúng, hình dạng độc đáo và phức tạp của chúng được quyết định bởi hình học phân tử của nước, cuối cùng được xác định bởi cấu trúc phân tử cơ bản của nước và sự tĩnh lặng của không khí. Không khí yên tĩnh là yếu tố cần thiết cho sự hình thành của chúng.
Ngay cả một làn gió nhẹ, dù là làn gió nhẹ nhất cũng có thể làm vỡ chúng, có thể dễ dàng phá vỡ những cấu trúc mỏng manh này. Vì vậy những cánh đồng ngoạn mục nhất, những màn trình diễn ngoạn mục nhất chỉ xuất hiện trong những lúc hoàn toàn tĩnh lặng. Chỉ được nhìn thấy trong những khoảng thời gian hoàn toàn tĩnh lặng. Đó là sự kết hợp hiếm có, hoàn hảo của, cái lạnh khắc nghiệt, độ ấm, lượng độ ấm phù hợp, và sự tĩnh lặng của không khí đã tạo ra những tác phẩm điêu khắc tạm thời tuyệt đẹp nhưng tạm thời này. Mỗi bông hoa băng riêng lẻ là một kỳ quan phù du của vật lý và hóa học, là một kiệt tác phù du của vật lý và hóa học, một minh chứng cho sức mạnh và vẻ đẹp của thế giới tự nhiên. Hoa băng không chỉ là băng, chúng không chỉ là những cấu trúc băng giá đẹp mắt tô điểm cho bề mặt đại dương đóng băng. Chúng là những cấu trúc phức tạp, hình thành từ nước biển và nhiệt độ đóng băng. Bên trong về ngoài băng giá của chúng nhộn nhịp với sự sống vi sinh vật. Một hệ sinh thái ẩn mình, thu nhỏ đang phát triển mạnh mẽ. Khi nước muối mặn được hút lên thông qua các vết nứt và mạo mạch của băng, nó mang theo vi khuẩn và tạo những cư dân tí hồn của đại dương, tập trung chúng với số lượng đáng kinh ngạc trong những cánh hoa băng mỏng manh. Những sinh vật cực đoan này được trang bị để chịu đựng những điều kiện khắc nghiệt, phát triển mạnh trong điều kiện đóng băng, man, ngập UV, những môi trường mà hầu hết các sinh vật khác không thể tồn tại. Mỗi bông hoa băng trở thành một hệ sinh thái thu nhỏ phức tạp, một môi trường sống tạm thời cho sự sống vĩ mô. Ngay cả trong đêm cục dài và tối tăm, khi mặt trời không ló dạng, những vi khuẩn này vẫn tiếp tục xử lý chất hữu cơ, thực hiện các quá trình trao đổi chất quan trọng. Chúng duy trì mạng lưới thức ăn phức tạp, cung cấp năng lượng và chất dinh dưỡng khi các sinh vật khác chậm lại hoặc ngủ đông. Khi hòa băng vỡ ra và tan chảy, thường là do sự thay đổi nhiệt độ hoặc tác động của gió, vi khuẩn của chúng được giải phóng, trở lại đại dương hoặc bay vào không khí, được gió mang đi xa. Chúng cung cấp năng lượng cho chuỗi thức ăn mùa xuân đang trỗi dậy và có tác động đáng kể đến hóa học khí quyển. Các sản phẩm phụ trao đổi chất và các hạt muối mà chúng giải phóng vào môi trường có thể ảnh hưởng đến sự hình thành mây, phản xạ ánh sáng mặt trời và thậm chí cả tầng ozone bảo vệ của chúng ta. Hỏa băng, dù nhỏ bé và thoáng qua, lại có tác động lớn đáng ngạc nhiên, liên kết thế giới vĩ mô của vi khuẩn với khí hậu vùng cực rộng lớn và các quá trình toàn cầu. Chúng là bằng chứng hùng hồn cho thấy sự sống tìm được cách tồn tại, thích nghi và phát triển mạnh mẽ, ngay cả ở những nơi không thể ngờ tới nhất trên hành tinh của chúng ta. Hỏa băng nhắc nhở chúng ta về sự sáng tạo và khả năng phục hồi của tự nhiên nở rộ ở nơi chúng ta ít mong đợi nhất. Chúng kết hợp địa chất, vật lý, hóa học và sinh học trong một hiện tượng duy nhất, phù du. Những bông hoa băng này không chỉ đẹp, chúng còn rất quan trọng đối với hệ sinh thái, vùng cực và các quá trình khí quyển. Khi biến đổi khí hậu đe dọa các điều kiện cần thiết cho sự hình thành của chúng, sự hiếm có của chúng trở thành một lời cảnh báo về sự dịch chuyển cân bằng ở vùng cực. Câu chuyện về hỏa băng thúc giục chúng ta giữ sự tò mò, nhìn kỹ hơn và trân trọng sự phức tạp tinh tế của thế giới chúng ta. Vẫn còn những bí ẩn cần giải đáp và những kỳ quan cần khám phá, ngay cả ở những góc lạnh nhật của trái đất. Hỏa băng mời gọi chúng ta xem khoa học như một hành trình của sự kinh ngạc và khám phá.